Xin chào mọi người đến với Anh Minh Review. Kết thúc tập trước, sau khi Từ Dương đồng ý hợp tác, thì Tam Hoàng tử đã hứa sẽ đem Vạn Niên Huyền Băng và Cửu Thiên Liên Tuyền đến cho Từ Dương sớm nhất có thể. Thế nên nhiệm vụ trước mắt, Từ Dương cần phải tìm được một cái động phủ thích hợp cho việc hồi sinh Liên Tuyết. Nhờ có Hoàng Thiên giúp đỡ, nên rất nhanh đã tìm được một cái động phủ phù hợp với yêu cầu của Từ Dương. Thế là ngay sau đó, dưới dẫn đường của Hoàng Thiên, Từ Dương và Lăng Thanh Thù lập tức khởi hành lên đường đến động phủ này ngay. Và theo như lời lão ham ăn này nói, thì động phủ này nằm ở biên giới nước Tề, phía sau một thác nước, vô cùng bí ẩn, chắc hẳn là chưa từng có người phát hiện ra. Vì nơi đây nằm ở biên giới giáp ranh giữa hai nước, cho nên trên đường tiến đến nơi này, mấy người Từ Dương cũng gặp không ít đám giặc cỏ, thế nhưng tất cả đều bị Lăng Thanh Thù dễ dàng giải quyết. Một đường thẳng tiến, thì cuối cùng ba người Từ Dương cũng đi đến được động phủ này. Bước chân vào trong, Từ Dương đã nhìn thấy có rất nhiều vết kiếm khí lưu lại trên vách động. Đưa tay sờ lên kiếm khí lưu lại trên vách đá kia, Từ Dương nhận thấy có một cảm giác lạnh thấu xương, giống như kiếm phong đang đánh vào lòng bàn tay mình vậy. Điều này làm cho hắn thấy hứng thú hẳn lên. Khóe miệng hiện lên nụ cười nhạt, Từ Dương tiếp tục tiến vào sâu hơn, thì hắn lại phát hiện ra, ở bên trong còn có một thanh cự kiếm bằng đá rất to, bên trên có khắc 4 chữ Quang Vân Kiếm Ý. Mà ở xung quanh thanh cự kiếm này lại có một đạo linh khí vô cùng cuồng mãnh bá đạo vây quanh, không ngừng bạo phát ra từng đạo khí tức mạnh mẽ đập vào vách đá xung quanh, lưu lại trên đó từng đạo kiếm ý vô cùng rõ ràng. Đứng ở phía sau nhìn thấy cảnh này, Hoàng Thiên không kìm lòng được mà lên tiếng nói, không ngờ còn có cao nhân ở đây lưu lại truyền thừa, xem ra chuyến đi lần này của chúng ta có thu hoạch ngoài ý muốn rồi. Về phía Từ Dương, hắn cũng không để ý đến mấy lời mà Hoàng Thiên vừa nói, lúc này, đứng ở phía trước cự kiếm, hắn liền cảm thấy dường như có vô số đạo kiếm ý như hồng thủy đang tràn vào trong đầu mình, cùng với nội công tích lũy vài vạn năm của hắn kịch liệt va chạm. Giờ phút này, Từ Dương mơ hồ cảm nhận thấy, ở sâu trong thức hải của mình, dường như có một đạo cực đại kiếm quang đang khuấy động phong vân bên trong thế giới tinh thần của hắn, còn hắn chỉ dựa vào nội công kinh người của mình để chống lại. Ở trong quá trình đó, hắn cũng không ngừng thôn phệ cùng cảm ngộ đạo kiếm quang kia. Thời gian cứ thế chậm rãi trôi qua, Từ Dương cứ thế đứng yên cảm ngộ Quang Vân kiếm ý. Cuối cùng, vào một lúc nào đó, thì hắn đột nhiên mở mắt ra, trong mắt ẩn chứa một đạo kiếm quang vô cùng bén nhọn. Hiển nhiên lúc này, Từ Dương đã đem Quang Vân kiếm ý này hoàn toàn lĩnh ngộ. Hoàng Thiên thấy vậy thì kinh ngạc không thôi, hai mắt tràn đầy khiếp sợ nhìn Từ Dương lên tiếng nói, ngươi nhanh như vậy mà đã hấp thu toàn bộ kiếm ý ở đây rồi. Dù sao đây cũng là kiếm đạo tạo nghệ cả đời của một cường giả đỉnh cao, cho dù một cường giả động thiên cảnh muốn hoàn toàn lĩnh ngộ thì cũng phải mất hơn ngàn năm, thế mà một tên luyện khí kỳ như ngươi, trong thời gian ngắn như vậy đã lĩnh ngộ được rồi. Khóe miệng hiện lên nụ cười bất đắc dĩ, Từ Dương cũng không có lên tiếng trả lời Hoàng Thiên, mà lại đi khảo sát địa hình trong động phủ này một lượt, sau đó thì trở về Thiên Lam Tông ngay. Vừa về đến tông môn, Từ Dương đã gặp được sứ giả mà Tam Hoàng tử phái tới. Và theo như lời tên sứ giả này nói, thì hắn phụng mệnh Tam Hoàng tử đưa Vạn Niên Huyền Băng và Cửu Thiên Liên Tuyền đến đây. Ngoài ra còn chuyển lời của Tam Hoàng tử đến cho Từ Dương, là điện hạ muốn hắn thực hiện lời hứa khi trước. Hướng tên sứ giả kia khẽ gật đầu một cái, Từ Dương liền kiểm tra qua Vạn Niên Huyền Băng và Cửu Thiên Liên Tuyền một lượt, sau đó thì phân phó cho Lăng Thanh Thù bảo vệ thật tốt hai thứ này, còn bản thân hắn thì theo tên sứ giả kia đi gặp Tam Hoàng tử. Vì lý do an toàn cho chuyện lần này, nên Từ Dương cũng không mang Hoàng Thiên đi theo, mà chỉ một mình đi gặp Tam Hoàng tử thôi. Không lâu sau đó, dưới dẫn đường của tên sứ giả kia, thì Từ Dương cũng đến được địa điểm gặp mặt, nơi đây là đỉnh núi Tần Long, là biên giới của Hoàng triều Đại Hạ giáp với Bắc Mang, đứng ở nơi này có thể nhìn thấy toàn bộ phần cuối phía bắc của lãnh thổ Đại Hạ. Theo ánh mắt nhìn tới bóng lưng của Tam Hoàng tử đứng ở phía trước, Từ Dương cảm thấy, trong số tất cả nhi tử của Hoàng đế Đại Hạ, thì Tam Hoàng tử là người rất có khí độ của một bậc quân vương. Về phía Tam Hoàng tử, nhận thấy Từ Dương đã đến, hắn liền quay người lại, ánh mắt tràn đầy mong chờ nhìn Từ Dương lên tiếng nói, 3 ngày trước, phụ hoàng mệnh lệnh cho ta, mang binh tiến đánh bộ lạc Bắc Mang của Bắc Vương Hùng Duệ, muốn đem đám Bắc Mang xâm phạm biên giới đó hoàn toàn quét sạch. Trận chiến này nếu thắng, thì cái mũ Bắc Cảnh Vương sẽ chụp ngay lên đầu ta, lúc đó chỉ sợ ta sẽ phải ở lại biên giới chinh chiến, không còn cách nào nắm được vương quyền trong tay nữa. Còn nếu bại thì khỏi phải nói, hậu quả chỉ sợ sẽ thê thảm hơn, mà lần này gặp mặt là muốn xin các hạ chỉ điểm cho ta cách để phá giải thế cục này. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, để biết phương pháp mà Từ Dương đưa ra để giúp Tam Hoàng tử là gì, thì hẹn gặp các bạn trong tập sau nhé.